Over the last number of years, we cannot fail to notice the incredible changes and shifts in demands on social media. Decentralization has been at the absolute heart of that conversation. So in this session, we will examine what we can anticipate from decentralized social media, what the shape and the model might look like into the future, and how you can be ready for those changes. Here to lead the discussion and tell us a little bit more, no one knows more than Managing Director of Emergo Media. Please give a huge, almost lunchtime welcome to... Good afternoon, everyone. I know we are just before lunch, so please bear with me. I know that everyone wants to refill their energy levels. Tôi biết rằng mọi người đều muốn nạp lại mức năng lượng của mình. So, it was actually exactly 1 year ago I was standing on stage in Lausanne during Cardano Summit last year to announce the launch of our first product called Cardano Spot. And Cardano Spot is a social network for Cardano enthusiasts. Now, why did we launch Cardano Spot itself? It is to empower and connect Cardano enthusiasts, traders, entrepreneurs, newbies into the Cardano ecosystem, as well as onboard new users into the Cardano ecosystem. Now, how do we see social networks differentiate themselves now compared to the future? So social networks like LinkedIn, Facebook, Twitter, can they survive in the next 10 years? And to be able to understand the difference, we first have to start with how do we look at identities? So within the Web 2 world, such likes of LinkedIn, Instagram, TikTok, Twitter, we are really expected to disclose information, pictures, videos about ourselves as markers of our identities. And we spend a lot of time advertising ourselves, utilizing those markers. Nhưng với tất cả những hoạt động quảng cáo đó, chúng ta vẫn chưa kiếm được bất kỳ khoản tiền nào. We haven't made any kind of money. It's very difficult to make money in the Web 2 world. You have to have hundreds of millions of followers in order to have any kind of success from financial freedom. Another thing is 99% of our identities are locked within the platforms that we use, which is something that the platforms themselves benefit from. Our digital identities are also fragmented across the different platforms. So, for example, you can be a corporate leader on LinkedIn, have your connections within LinkedIn environment. You can be a foodie on Instagram and have a different set of connections. And you don't own anything, neither the information nor the connections itself. And generally, we talk about ourselves in the Web 2 space with an identity of me and I. In the Web 3 space, we look at this very, very differently. In Web 3, we celebrate diversity of identity and intersectionality instead of separating and excluding people because of it. The focus is really about shared identities, shared achievements, accomplishments, and choices we do. And we retain ownership of that information and those connections. And generally speaking, we talk about we and us instead of I and me. Now, I think everyone have either heard, read about any kind of news around TikTok's potential ban in multiple countries around the world. And the reason for governments and other people taking a look at this is mainly through four different areas. One is algorithms. Today, content recommendation is driven by activities within these platforms. Content is recommended by specific engagement you do, which can cause misinformation to really drive forward and be globally ready available. Content recommendation has also been used for political agenda. It has also a discriminatory ad algorithm, which is something that fuels these companies' revenue models. The other one is censorship.
Cái còn lại là kiểm duyệt. Các công ty trung ương quyết định những gì cần phải loại bỏ và những gì bạn sẽ thấy. Thứ ba là kiểm soát. Người dùng không có bất kỳ quyền kiểm soát nào đối với thông tin cá nhân của họ và cách thông tin đó được sử dụng. Điều mà chúng ta đã thấy trong nhiều trường hợp khác nhau thông qua Facebook. Cuối cùng, phần thưởng kiếm tiền hàng loạt đối với tất cả những đóng góp của bạn. Chỉ một số ít người trên thế giới thực sự có thể tạo ra bất kỳ loại thu nhập hoặc phần thưởng nào dựa trên những gì họ làm. Điều này khiến nhiều người cảm thấy chán nản, cô đơn và gặp các vấn đề về sức khỏe tinh thần vì nó. Tôi cũng có thể nói rằng thuật toán dẫn đến cái chết của việc khám phá. Chúng ta không còn học cách trở thành người lớn muốn tìm hiểu hay phê phán nữa. Đây cũng có thể được coi là kết quả của việc mọi người trở nên phụ thuộc vào các thuật toán này. We are not learning how to be curious or critical adults anymore. And this is something that also can see as a result of people becoming reliant or dependent on these algorithms. Nếu bạn dành quá nhiều thời gian để sản xuất và xây dựng nội dung mà không nhận được bất kỳ phần thưởng nào cho việc đó thì tôi cảm thấy điều đó khá bất công. And you don't get any kind of reward for it. I feel that is quite unfair. Now, vậy điều đó khác biệt như thế nào trong phương tiện truyền thông xã hội phi tập trung? Phương tiện truyền thông xã hội phi tập trung là gì? Nó thực sự là một mạng hiển thị nội dung và kết nối không giới hạn ở một công ty hoặc một nền tảng mà hoạt động nhiều hơn như các relay node hoặc node độc lập. But act more of independent relays or nodes. And this is how general decentralized social networking aim to tackle the challenges that Web 2 social media has. The first one is transparency. So decision-making power is not concentrated in the hand of a few. Users are able to see how their data is being used. Kiểm soát các mô hình lấy người dùng làm trung tâm, giúp mọi người kiểm soát tốt hơn dữ liệu của họ và những gì họ muốn. User-centric models are giving people a greater control of their data itself and what they want and what they like. Users can select the algorithms of their choice, not being người dùng có thể chọn thuật toán theo ý mình mà không cung cấp thuật toán tốt nhất cho công ty. Ownership of content, which is very important, but not only ownership of content, but also ownership of the influence of the platform itself. Platform regulations, moderation guidelines, platform updates. And lastly, reward. Các nền tảng truyền thông xã hội được xây dựng trên blockchain đưa ra những ý tưởng mới để người sáng tạo có thể kiếm tiền và được thưởng cho những đóng góp của họ. Vậy tiềm năng thực sự của mạng xã hội Web 3 là gì? Web 3 social networks. It's quite thật thú vị khi xem xét điều này. When it looks to empowerment, so platform-centric approach versus a user-centric approach nói đến việc trao quyền, cách tiếp cận lấy nền tảng làm trung tâm so với cách tiếp cận lấy người dùng làm trung tâm mang lại khả năng kiểm soát danh tính tốt hơn, dẫn đến kết nối cởi mở và đáng tin cậy hơn giữa người dùng, cũng như giữa người dùng và nền tảng. Việc xác minh và tin cậy có thể được sử dụng để chống lại thông tin sai lệch và thư giác. Nó dựa vào tính mở và cơ chế đồng thuận của blockchain để xác thực tính hoàn tất của dữ liệu cũng như danh tính người dùng. Điều này khuyến khích nội dung đáng tin cậy, đồng thời bổ sung các hệ thống danh tiếng và kiểm duyệt do người dùng điều khiển. Các hệ thống truyền thông xã hội phi tập trung cũng được sử dụng để cải thiện tính bảo mật và quyền riêng tư. Việc vi phạm dữ liệu và truy cập bất hợp pháp ít xảy ra hơn vì dữ liệu người dùng được mã hóa và phân phối trên toàn mạng. Dữ liệu của người dùng cũng có thể di chuyển liền mạch giữa các nền tảng, phá vỡ sự ràng buộc của nhà cung cấp, nơi nội dung cũng như kết nối của bạn có thể được di chuyển sang các nền tảng khác nhau. Ownership of your connections.
Quyền sở hữu các kết nối của bạn, kết nối bạn bè, người theo dõi có thể được di chuyển giữa các nền tảng khác nhau. Người sáng tạo có thể chuyển hướng thanh toán cho tác phẩm của họ thay vì nhận nó từ doanh thu gián tiếp thông qua thương hiệu. Đó là lý do tại sao giá trị có thể được phân phối công bằng hơn. Bây giờ, chúng ta vẫn còn một số thách thức phải vượt qua trước khi những phương tiện truyền thông xã hội này thực sự trở thành xu hướng chủ đạo. Một số trong 4 điểm chính là trải nghiệm người dùng. Để thu hút người dùng phổ thông, chúng tôi vẫn cần có những cải tiến cần thiết về khả năng mở rộng, tốc độ và giao dịch thân thiện với người dùng. Ngoài ra còn có một lượng lớn dữ liệu được tạo ra trên mạng xã hội. Facebook ngày nay nhận được khoảng 4 petabyte dữ liệu mỗi ngày trong cơ sở dữ liệu của họ. May mắn thay, chúng ta không cần lưu trữ tất cả dữ liệu đó trong blockchain, công nghệ blockchain. Luật bảo vệ người tiêu dùng địa phương, kiểm duyệt và các cuộc thảo luận kiểm duyệt vẫn phải được điều hướng và tuân thủ các luật thích hợp. Đây là sự thay đổi liên tục và là điều chúng tôi liên tục cần phải vượt qua. Cuối cùng, khái niệm truyền thông xã hội phi tập trung vẫn còn ở giai đoạn sơ khai. Người dùng cần được thông báo về lợi ích, giá trị và tiềm năng sử dụng rộng rãi của chúng. Now, what are we... Okay. Now, what have we done within Cardano Spot itself, and what are the things that we really do to help specifically projects within the Cardano ecosystem? And it goes a large amount of effort that we do goes on interest. It goes more towards awareness. Đó là từ tôi muốn tìm, nhận thức rất nhiều khi. Bạn có thể ngồi trong nhà mình, nhà bố mẹ, nhà riêng của mình hoặc cùng với bạn bè và nghĩ về một sản phẩm tuyệt vời mà bạn muốn tạo ra. Bạn dành hàng ngày, hàng tuần, hàng tháng, thậm chí hàng năm để tạo ra sản phẩm tuyệt vời này. Sau khi hoàn thành, tất cả các bạn đều ăn mừng, các bạn đã hoàn thành một sản phẩm thực sự tuyệt vời. Nó sẽ cách mạng hóa thế giới. Sau đó bạn bàn bạc và không có gì xảy ra, không sử dụng, không kiếm tiền, không có gì xảy ra. Lý do cho điều đó là nhận thức. Mọi người không biết rằng sản phẩm của bạn tồn tại. Đó là nơi chúng tôi bước vào để giúp các dự án Cardano được nhận thức trong hệ sinh thái Cardano, bên ngoài hệ sinh thái Cardano và cuối cùng là đến người dùng phổ thông. Nhận thức thôi là chưa đủ để xây dựng một doanh nghiệp. Bạn cũng cần tạo ra sự quan tâm. Nhưng trước tiên bạn cần nhận thức và sự quan tâm từ mọi người về những gì bạn làm với tư cách là một sản phẩm có thể đến sau đó. Hiện tại, điều đó vẫn chưa đủ để điều hành một doanh nghiệp. Bạn cần kiếm tiền từ nó. Bạn cần có một mô hình doanh thu. Điều đó chỉ có thể đến sau khi bạn đã tạo được sự quan tâm cho người dùng. Vai trò của chúng tôi là tài trợ cho tất cả các dự án thông qua quy trình 3 bước về nhận thức, sự quan tâm. Sau đó giúp bạn kiếm tiền từ sản phẩm của mình. Chúng tôi thực hiện việc này bằng nhiều hình thức khác nhau. Chúng tôi viết các bài viết về dự án, chúng tôi phát trực tiếp, chúng tôi tạo không gian chuyên gia, chúng tôi truyền thông tin đó qua các cổng truyền thông web 3 khác, thậm chí vào chính các phương tiện truyền thông truyền thống. Đây là một con đường rất tốt để bạn được biết đến trong chính hệ sinh thái Cardano. Avenue for you to be known in the Cardano ecosystem itself. Now, what are we at Cardano Spot is planning to do specifically aiming for decentralized social media, and here are some of the updates that we have done over the past year. Now, exactly 1 year ago at Cardano Summit in Lausanne, I was presenting this roadmap with the launch of Cardano Spot itself. And the team has worked really hard over the past year and achieved great results. We had presented a roadmap with different kind of stages of functionality, features, and what we want to focus on. And I'm quite happy to say that, firstly, we have completed stage 1. Chúng tôi đã trình bày một lộ trình với các loại giai đoạn và tính năng chức năng khác nhau cũng như những điều chúng tôi muốn tập trung vào.
Tôi rất vui khi nói rằng trước hết chúng tôi đã hoàn thành giai đoạn 1. Giai đoạn 2, cụ thể là với việc ra mắt ứng dụng di động của chúng tôi vài tuần trước, chúng tôi cũng đã khởi động hoặc hoàn thành giai đoạn 3 cùng với việc khởi động phát triển ứng dụng di động của mình. Chúng tôi đã ra mắt nền tảng phiên bản 1. Đây là một bản tái phát triển hoàn chỉnh của toàn bộ cả giao diện người dùng cũng như hoạt động văn bản mới phụ trợ. Tuần này chúng tôi cũng đã tự mình thực hiện việc tích hợp ví. Bất kỳ ví các Nano nào được kích hoạt SIP 30 đều có thể được sử dụng để đăng ký đăng nhập trên các Nano Sport ngay hôm nay. Bây giờ, chúng tôi vẫn chưa sẵn sàng với tất cả mọi thứ cho năm nay. Vì vậy, trong vài tháng tới, chúng tôi sẽ đạt được một số điều nữa. Đầu tiên là truy cập mở. Ngày nay, bạn có thể xem các dự án. Bạn có thể xem tin tức, nhưng chúng tôi sẽ mở toàn bộ nền tảng cho bất kỳ ai mà không cần đăng ký. Phần thứ hai là chúng tôi đã nghe rất nhiều từ cộng đồng và bên ngoài cộng đồng, cụ thể là từ Web 2, rằng rất khó hiểu ngôn ngữ và cách vào Web 3. Chúng tôi đang triển khai một phần có tên là các Nano Wiki. Mục đích của phần này là nhằm giới thiệu người dùng mới theo một cách rất đơn giản, cũng như từ điển giúp họ hiểu ngôn ngữ chúng tôi sử dụng trong Web 3 và các Nano. Cuối cùng, chúng tôi cũng đang cải thiện khả năng khám phá nội dung của mình trong nền tảng hỗ trợ các dự án nhận thức rõ hơn. Nó hỗ trợ các sự kiện trong hệ sinh thái các Nano được chú ý nhiều hơn, đồng thời cho phép và giúp người sáng tạo nội dung hiển thị rõ hơn trong nền tảng. Nó vẫn không phải là một thuật toán, vẫn là khả năng khám phá nội dung. Bây giờ, chúng tôi cũng vô cùng vui mừng về những gì sẽ diễn ra trong năm tới. Điều này liên quan nhiều hơn đến nỗ lực và mục tiêu mạng xã hội phi tập trung mà chúng tôi có. Chủ yếu có 3 lĩnh vực khác nhau mà chúng tôi sẽ tập trung vào năm tới. Một là làm cách nào chúng tôi có thể giúp các dự án quản lý cộng đồng của họ tốt hơn thông qua nền tảng này. Thứ hai là quyền sở hữu nội dung. Vì vậy chúng tôi sẽ có nội dung giải mainnet blog trên các Nano. Liên quan đến đó sẽ là cơ chế phần thưởng và kiếm tiền cho những người sáng tạo nội dung trên toàn thế giới. Điều cuối cùng mà chúng tôi gọi là dịch vụ kết nối. Trong hơn một năm, chúng tôi đã thảo luận với rất nhiều dự án trong hệ sinh thái các Nano và được biết rằng cần có một số hỗ trợ và trợ giúp. Một số trong số đó thuộc lĩnh vực công nghệ. Một số trong số đó có thể là tạo logo, tạo quảng cáo cho họ, giúp họ trong các lĩnh vực phát triển kinh doanh, giúp họ đầu tư. Chúng tôi muốn xây dựng một hệ thống kết nối để giúp những người trong cộng đồng các Nano có bộ kỹ năng và chuyên môn để hỗ trợ các dự án đòi hỏi chuyên môn đó, cũng như phần thưởng những người đã đóng góp thông qua hệ thống này một cách công bằng và có trách nhiệm. Those people that contributed through this system in a fair and responsible way. So we are really excited about next year. It's a lot of things, and we are really driving in to being the first decentralized social network on Cardano itself. Thank you very much. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Các bạn vừa nghe xong video được dịch thuật và lồng tiếng bởi nhóm MIệu. Chúc các bạn thu lượm được nhiều kiến thức bổ ích. Cardano.vn xin hẹn gặp lại các bạn tại các video tiếp theo.